Xin chào tất cả các bạn và nếu các bạn nhìn những cái cảnh đằng sau và dưới chân này thì đố các bạn biết mình đang ở đâu. Có vẻ như là một quốc gia nào đó châu Âu, hoặc ở Nhật, hoặc ở Mỹ. Nhưng không. Chào mừng các bạn từ thủ đô Jakarta của Indonesia. Và đây là bộ mặt rất là hiện đại, mới và tân tiến của Indonesia. Và hôm nay chúng ta sẽ đi khám phá để so sánh với Việt Nam chúng ta, xem là các bạn Indonesia là hơn chúng ta ở chỗ nào. Liệu Việt Nam đã bằng Indonesia chưa? Các bạn trông này thì có cảm giác như là mình đang ở Indonesia không? Ban đầu mình không nghĩ vậy, có vẻ như là ít nhất thì cũng là Singapore thì đúng hơn. Đây là khu đô thị hoặc là khu phố rất là đẹp và hiện đại. Các bạn thấy ở đây xung quanh đều xanh, sạch, đẹp và không có bụi, rất là sạch sẽ. Đây con phố này các em nhỏ còn ra đây để trượt patin, còn chơi nữa, rất là đẹp. Cũng có khả năng sạch là do thời tiết hiện nay bây giờ đêm mưa và ban ngày thì nắng, rất là thuận lợi, rất là đẹp, mỹ mãn. Cũng có thể là đêm vừa rồi mưa, do vậy mà đây không có bụi bặm, nhưng mà đây rất là sạch và xanh. Vâng, có thể nói là rất ấn tượng với cái khu phố này. Đây cũng khả năng là cái khu phố thương mại tài chính, tại vì xung quanh đây có rất nhiều tòa nhà cao tầng, là những văn phòng trụ sở của những hãng lớn. Các bạn thấy đấy, rất nhiều cây xanh rất là đẹp. Những điều mà mình cảm nhận rằng có vẻ hơn Việt Nam chúng ta, không khác gì bất kỳ một thành phố hiện đại tân tiến nào của các quốc gia phát triển. Rất là đẹp và ấn tượng. Đường phố rất là rộng rãi và thoáng đãng, và bên cạnh đây là một cái điểm chờ xe buýt cũng rộng, đẹp, sạch sẽ. Và không thể ngờ là trong nhiều năm liền, thủ đô Jakarta được bầu là một trong những thủ đô bẩn nhất thế giới. Đặc biệt những con sông ở đây rất là ô nhiễm, bây giờ cũng còn là rất là ô nhiễm và bốc mùi rất là khó chịu. Tuy nhiên có vẻ các bạn Indonesia cũng đang cải thiện tình hình này một cách rất là đáng nể. Tại vì ở đây không khí ít nhất ở khu vực này là không khí rất là trong lành và thoáng đãng, và đặc biệt là cái chất lượng không khí ở đây, cái độ ô nhiễm ở đây cũng được cải thiện một cách rất là đáng kể. Một điều mà có thể nói là hơn hẳn Hà Nội chúng ta, tại vì Hà Nội chúng ta vẫn nằm trong top các thành phố ô nhiễm nhất thế giới, một điều rất là đáng tiếc. Người Indonesia hình như là không đón Tết âm lịch, nhưng mà cộng đồng người Trung Quốc, người Hoa đấy rất là nhiều, do vậy mà họ cũng có những cái chúc mừng năm mới, chúc mừng năm âm lịch. Tuy nhiên các bạn thấy có gì khác biệt không? Happy Lunar New Year, tức là chúc mừng năm âm lịch chứ không phải là Chinese New Year, chúc mừng năm Trung Quốc. Như nhiều người vẫn nói, một điều rất là đáng khâm phục và đáng khen các bạn Indonesia. Và cái đấy nữa, họ cũng đây là Lunar New Year chứ không phải là Chinese New Year. Rất hoan nghênh các bạn Indonesia. Thì đương nhiên rồi, năm âm lịch không chỉ người Trung Quốc tổ chức mà cả người Việt Nam, người Hàn Quốc ở kia nữa.
Ngay bên cạnh đây là công viên. Còn chỗ này là vỉa hè, các bạn thấy vỉa hè rất là rộng rãi, có thể chạy bộ, có thể đạp xe một cách rất là thoải mái. Còn ở các thành phố lớn của chúng ta thì việc đạp xe trên vỉa hè là một nhiệm vụ gần như là nhiệm vụ bất khả thi. Và bây giờ mình đang đứng ở trong một trong những mall, những trung tâm mua bán sầm uất và đẹp nhất ở thủ đô Jakarta. Các trung tâm mua sắm ở đây thường mở cửa vào lúc 10 giờ và bây giờ là 10 giờ 3 hoặc là 4 phút gì đó. Mình là một trong những người đầu tiên vào đây, do vậy bây giờ vẫn còn rất là vắng vẻ. Như các bạn thấy đậu hoành tráng ở đây, đẹp, hiện đại, mới và bóng lộn. Và các bạn có biết rằng là ở Jakarta này, số lượng các trung tâm mua sắm này lớn hơn rất nhiều so với các thành phố khác ở các quốc gia hiện đại khác, ví dụ như Singapore chẳng hạn. Ok, Singapore thì nhỏ thôi thì không nói làm gì, nhưng ở các thành phố của các nước tiên tiến khác, ví dụ như ở châu Âu hoặc ở Mỹ, số lượng ở đây lên tới hàng trăm cái các trung tâm mua sắm như này. Riêng ở thủ đô Jakarta không. Ở đây đương nhiên là không thiếu bất kỳ một nhãn hiệu nổi tiếng sang chảnh nào. Đây trông giống như một cung điện vô cùng đẹp và lộng lẫy. Kiến trúc cũng khá là độc đáo. Và ở đây các cái sảnh hàng, các gian hàng được bố trí một cách rất là hài hòa. Tuy nhiên chỉ có điều là khách có vẻ không được nhiều lắm. Có thể là bây giờ vẫn còn sớm. Hy vọng là sẽ có nhiều khách hơn. Và các bạn thấy các cái lâu đài, các cái cung điện thì đúng hơn, vô cùng lộng lẫy. Cũng ở Việt Nam mình chắc chắn bây giờ cũng có nhiều những cái trung tâm mua sắm rất là hiện đại và mới mẻ như này. Và các bạn nào mà hay thích đi mua sắm hay thích đi các siêu thị này có thể có một cái nhận định mà so sánh xem là các siêu thị hoặc là các trung tâm mua sắm ở thủ đô Jakarta của Indonesia so với các trung tâm mua sắm ở Việt Nam chúng ta thì như thế nào. Nhưng mà mình rất ấn tượng với các trung tâm mua sắm ở đây. Các bạn thấy bốn xung quanh rất là đẹp, lộng lẫy, tuyệt vời. Đây chỉ là một cửa hàng thôi, cửa hàng bán cà phê, bán đồ ăn vặt linh tinh thôi. Có cần phải lộng lẫy, cần phải đẹp như này không? Không thua kém bất kỳ một siêu thị điện tử nào ở Tokyo, Nhật Bản. Nếu các bạn nào đã từng tới Tokyo và vào thăm các siêu thị điện tử như này thì các bạn sẽ hiểu ý mình. Và các bạn hãy nhìn đây. Và đại diện về ẩm thực của Việt Nam đương nhiên là không thể thiếu bất kỳ một trung tâm siêu thị có ẩm thực nào. Hello. You're from Vietnam? You're from Vietnam or Indonesia? Vietnam. Yes. No. Indonesia. All right. Is there anybody from Vietnam here in the restaurant? No. From Vietnam. Hello. Who's? Thank you. Các bạn thấy là cô gái này là người Indonesia ở đây. Tất cả đều là người Indonesia chứ không phải là người Việt Nam.
Ở đây có hẳn 2 tầng họ dành riêng cho ẩm thực. Các bạn thấy được, ở đây họ có giống như một cái biển nho nhỏ ở giữa trung tâm mua sắm này, tiếng nước chảy róc rách. Bây giờ đến lúc tìm gì có đáng, mình sẽ đi tìm một nhà hàng nào đó xịn sò một chút và bán đồ ăn bản địa, tức đồ ăn của Indonesia. Bây giờ đây là nhà hàng rất là đẹp, bán các đặc sản, các món ăn đặc trưng nhất của Indonesia, trông rất là đẹp, bắt mắt. Vì chúng ta sẽ vào đấy để thử một vài món xem thế nào. For one person, may I have your name? Noah. Noah. May I have your phone number, Mister? The phone number? Yeah. Oh, this is my phone number. Trước khi vào đây họ cần tên và số điện thoại nữa. Oh, okay. Thank you. Selamat siang, selamat tadi semesta, silakan. Tiệm ban đầu rất là đẹp. Chưa đông khách lắm. Selamat siang, selamat datang di semesta. Nhưng mà vô cùng sạch sẽ và đẹp. Đây là các món đặc trưng nhất của Indonesia. Vô cùng nhiều món các bạn có thể lựa chọn. Và cái quyển thực đơn các bạn thấy đây cũng rất là hoành tráng rồi. Họ làm cũng rất là cầu kỳ. Đó, nhà hàng bán các loại đồ ăn đặc trưng của Indonesia. Rất nhiều món, không biết lựa chọn món nào. Và khi các bạn chọn xong thì ở đây có sẵn một cái thiết bị các bạn có thể bấm vào đây để gọi người bồi bàn ra để các bạn có thể đặt, hoặc là khi mà ăn xong để tính tiền các bạn cũng có thể gọi. Đây có nút gọi để order, để đặt hàng, đặt món. Đây là gọi để thanh toán trả tiền, rất là tiện lợi. Mà giá cả các bạn thấy đây, một món khoảng tầm 54.000, 56, 59, nói chung là cũng khá là bình dân so với cái chất lượng và cái tiêu chuẩn của cái nhà hàng này. Khoảng tầm 70, 90.000 tầm đó. Tuy nhiên cũng có món đắt hơn. Đây, ví dụ có món đắt hơn một chút nhưng mà cũng không đáng kể. Nói chung là giá cả rất là bình dân, mặc dù nhà hàng này là nhà hàng rất là xịn. Tuy nhiên cái điểm mình cảm thấy không ok lắm ở đây đó là có quá nhiều món, không biết chọn món nào. Quá nhiều, chắc phải đến hàng trăm món. Cái quyển thực đơn nó dày này, các bạn thấy đây, dày như thế này, mấy chục trang, không biết chọn món nào. Bây giờ đây là chỉ đồ ăn thôi, còn đây thực đơn đồ uống riêng nữa. Ở trong đây họ cũng có rất nhiều loại chè giống ở Việt Nam chúng ta, thao lựa chọn đủ các loại cả. Và bây giờ mình đã sẵn sàng đặt, sẽ gọi. Một tiếng chuông vang lên và có một cái loa họ nói số bàn mình đang ngồi. Yes,
is ready order. Yes, I'm ready. Can I have that one? Nasi bakut. Yeah, or nasi nasi. goreng. Spicy is okay. Not so spicy. It's okay. Little spicy. This is spicy. Okay. Alright, okay. Nhân viên thì họ rất niềm nở, lịch sự và họ nói tiếng Anh rất là tốt. Chung với tiếng Anh thì các bạn có thể đi lại rất là thoải mái và giao tiếp được với nhiều người ở Indonesia. Không có nhiều cản trở ngôn ngữ lắm ở đây. Ở đây là món ăn mình đặt, các bạn trông và xinh không? Họ đựng trong một cái, có thể gọi là cái bát hoặc là một cái rổ nhỏ nhỏ, làm bằng tre, bằng cói này, trông rất là xinh. Nhìn đã muốn ăn rồi, rất là xinh. Ăn bằng cái thìa rất là to như này. Đây là một món cơm, cơm rang, trong đó trứng và các loại cá khô rán, một số loại rau và đương nhiên là rất nhiều ớt. Người Indonesia họ rất là ăn cay. Cái món ăn này trông nhìn rất là bắt mắt, rất là xinh. Một món ăn dân dã và cũng là một trong những món ăn nổi tiếng của Indonesia đây, rất là đẹp. Cũng có một chút gì đó gợi nhớ đến Việt Nam đúng không? Ở đây, món này tên là món cơm chiên của Java. Java là cái đảo mà chúng ta đang có mặt ở đây. Thủ đô Jakarta nằm trên cái đảo, nó đặt tên là đảo Java này. Rất là đẹp. Đây là món cơm chính. Còn sau đó là mình đặt món chè. Đây là chè hoa quả thập cẩm, rất là to. Trông này thôi nhưng mà rất là to. Để cho các bạn xem cận cảnh một lần nữa cái món ăn của mình. Đây là món chè. Đây không biết là cái muôi bằng gỗ to này dùng để ăn hay là dùng để trộn lên thôi. Có thể dùng để ăn, mình nghĩ là dùng để ăn. Và nếu bạn không thích thì người ta cũng có sẵn đây thìa dĩa cái này, các bạn có thể để ăn, nhưng mà mình muốn ăn theo đúng cách của người Indonesia, do vậy mà sẽ dùng cái thìa to để ăn. Cá khô, cái cá rất là nhỏ, cá nhỏ ơi là nhỏ, trông như là một loại ruốc họ trộn cùng với cơm. Bây giờ thử ăn xem ra sao. Rất là ngon, như là cá khô như một loại tép rang trộn với cá ấy, rất là ngon. Quên, các bạn có biết là cái món cơm rất là đẹp, rất là ngon này giá bao nhiêu không? Giá là 7-8 nghìn ruby, khoảng tầm 120.000 tiền Việt thôi. Chấp nhận được đúng không? Cũng khá là rẻ nữa, tại vì là ở đây là một trong những nhà hàng rất là xịn. Rất là ngon. Đây có cả một loại lá khô nào đó nữa trộn, và một số loại hạt dẻ cười này, hạt dẻ cười, hành, cằm của hành, 2 quả trứng liền, ngon. Tôi nói là mình đã đến Indonesia lần này là lần thứ 3 rồi, và Indonesia chưa bao giờ làm mình thất vọng. Có thể là do là một nước châu Á, và lại trong khu vực Đông Nam Á chúng ta nữa, do vậy có cái gì đó rất là gần gũi. Nói chung thì mỗi lần anh chân đi tới các nước châu Á ấy, thì có cảm giác có một cái gì đó rất là gần gũi và thân thương, và cảm thấy rất là dễ chịu rất nhiều so với khi đến các quốc gia xa xôi hơn, ví dụ ở châu Phi. Cảm giác nó cũng hoàn toàn khác. Nếu bạn đi nhiều thì các bạn sẽ có cảm giác đấy, tại vì dù gì thì là mình cũng ở gần nhà và có một cái sự thân thiện, có một cái gì đó quen thuộc nhất định. Rất là ngon, miễn phê luôn các bạn ạ, rất là ngon. Ở đây chỉ là một trong có thể nói hàng trăm các món ăn bản xứ đặc sản của Indonesia. Ở nhà hàng này các bạn có thể lựa chọn. Hôm nay bây giờ là sớm nhưng mà vẫn rất là đông khách. Khách hàng đến đây không chỉ để ăn mà còn để check in nữa, tại vì quán này quá đẹp và đồ ăn rất là phong phú độc đáo. Theo là thử món chè này. Đây là
một loại chè thập cẩm, có đỗ đỏ, có thạch đen. Còn có mấy cái miếng xanh đỏ tím vàng này là họ bảo là họ làm từ khoai lang. Ngoài ra còn có một vài cái sợi run run dế dế màu xanh giống như trong chè Thái. Bây giờ thì ăn xem có ngon bằng chè của Việt Nam chúng ta không. Bên dưới chỉ là đá thôi, họ cho hơi đầy. Cũng rất ngon. Ngon tương đương với những loại chè ở Việt Nam. Đây là giao thông ở thủ đô Jakarta. Mặc dù rất là nhộn nhịp nhưng mà không biết nối nào, đúng không ạ? Đây đường phố rất là rộng, 3 làn. Và như đã nói thì ở xung quanh đây có rất nhiều công viên xanh. Bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một trong các công viên như vậy để xem các bạn Indonesia xử lý vấn đề này như thế nào. Và bây giờ chúng ta đang trong công viên này. Công viên này mặc dù nhiều cây xanh nhưng mà có vẻ không được đẹp lắm, cũng bình thường thôi. Tuy nhiên các bạn thấy ở đây cái gì cũng rất là rộng rãi. Cái đường đi thôi chẳng hạn, vô cùng rộng. Như vậy là ngay giữa trung tâm những khu thương mại rất là sầm uất, rất là đẹp này, còn có một công viên cũng rộng rãi và thoáng đãng không kém. Rất là rộng và thoáng. Đây có một bức tượng của một vị lãnh đạo, tổng thống của Indonesia, cựu tổng thống Indonesia. Đây giống như một khu rừng nhỏ nằm ở giữa một trung tâm, một khu đô thị rất là sầm uất. Đây là nơi mọi người có thể vào tập thể thao, hoặc có thể đi picnic, giải trí, ngồi chơi, vãn cảnh. Cũng rất là thư thái. Bạn thấy cái đường xá này trong cái công viên này rất là rộng. Đây là một điều mà các thành phố lớn của Việt Nam, ví dụ như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh có vẻ như còn chưa có. Công viên thì có, nhưng mà công viên lớn như này và rộng rãi, thoáng đãng, thoải mái như này, giống như một khu rừng này thì có vẻ như vẫn còn thiếu. Đó, đây là những điều mà các bạn Indonesia làm tốt hơn chúng ta rất nhiều. Bạn thấy đi, như một khu rừng luôn. Và có một điều nữa ở Indonesia mà các bạn Indonesia làm tốt hơn chúng ta rất là nhiều. Đó là nơi mà chúng ta đang vào đây. Các bạn biết là gì không? Đấy chính là ga tàu điện ngầm ở Indonesia. Và cụ thể là ở thủ đô Jakarta này cũng có mạng lưới tàu điện ngầm. Và bây giờ chúng ta sẽ vào để khám phá. Cũng rất là sạch sẽ và rộng rãi. Ở đây ở đâu cái gì cũng rộng rãi, công trình nào cũng rất là rộng và thoáng ở Indonesia này. Điều mà mình rất là thích, không chật chội, chật hẹp như các nơi khác. Đây ga tàu điện ngầm xịn sò cho các bạn, rất là đẹp. Trước khi vào đây phải qua kiểm tra an ninh. Đây các bạn, cho các bạn xem. Ở đây là bên trong nhà ga, rất rộng rãi, thoáng đãng và sạch, không thua kém bất kỳ một khu tàu điện ngầm ở một quốc gia tiên tiến nào. Và để sử dụng tàu điện ngầm ở đây các bạn phải mua một cái thẻ. Cái thẻ này các bạn có thể nạp tiền. Đây là máy mua vé tự động. Ở đây các bạn có thể mua vé, không trả bằng tiền mặt được, phải trả bằng thẻ.
Bên trong đường ray các bạn có thấy ấn tượng về các bạn Indonesia chưa? Mặc dù ở Việt Nam chúng ta bây giờ cũng đã có tàu điện ngầm, tuy nhiên cũng còn khá mới và hệ thống tàu điện ngầm không được dày đặc như ở Jakarta này. Chúng mình rất là ấn tượng một cách rất là tích cực về thủ đô Jakarta của Indonesia. Rất là rộng rãi, sạch sẽ. Thank you for taking MRT Jakarta and see you on the next trip. Và trong đây còn có cả toilet nữa, rất là hiện đại và nhiều tiện nghi hơn rất nhiều các tàu điện ngầm ở các nước châu Âu. Trong không có toilet cho khách. Hành khách xếp hàng mua vé và kể cả khi ra khỏi tàu rất là ngăn nắp và trật tự.